Chào các bạn, hôm nay mình chỉ cho mấy bạn về dòng 6009. Thì cái dòng này á, bữa hổm mình có quay cái clip chỉnh giờ rồi. Thì bữa nay mình sẽ tháo cái dòng 6009 này ra cho mấy bạn hiểu rõ. Thì á, cái dòng 6009 này nè, cái con này á, là full, là lắp ráp hết trơn rồi đó, là ráp vỏ này kia nọ vô xài. Còn á, đây á, mấy bạn không có hình dung được cái vỏ nó như thế nào đúng không? Khi mà mình mở cái vỏ ra, một là vỏ nhựa nè, vỏ nhựa này nè, hai là vỏ thép như thế này. Thì bây giờ là đang thành vỏ thép, thì vỏ nhựa nè, còn này là cái lốc của 6009. Khi mà gắn vỏ 6009 á, mấy bạn gắn gì nè, để vô, để hai con này vô trước, rồi là mấy bạn đẩy ngàm vô là nó sẽ vô và dặn 4 con ốc xung quanh vỏ lại là xong, đúng không? Còn riêng về vỏ thép thì cách gắn á, thì cái lốc mình để cái lốc gì đúng không? Đây, vỏ thép là cái vỏ này là inox nha, vỏ này mắc lắm, rồi đầu mình để vô xuống như nè, nhẹ vô là nó khớp luôn đó. Đây là vỏ thép. Còn riêng cái này á là cái lốc 6/9. Thì khi mà bạn gỡ vỏ gỡ dây ra hết á, thì ra cái lốc như gì, cái dây gài là gài than bên đây với bên đây lại nè, thấy không? Để ngang cho các bạn hình dung đó nè. Ví dụ như khi mà mình để mình gáp lại cho các bạn coi hết, để mình tháo ra thì mình gáp sơ gì đi cho mấy bạn dễ hình dung đó. Tức là gì nè, cái nắp này nó đậy lại đúng không nè, nắp bình thường là đậy lại. Đây là 4 con ốc, bạn gỡ 4 con ốc ra, tháo ra đúng không? Thì ở đây nè là cái ron này đó là quyết định đó, là máy của bạn đó, khi mà đi mưa này kia nọ có vô nước hay không là nhờ cái ron này nè. Cái ron này mà đặt không ngay kiểu như vậy nè là nó sẽ dễ bị vô nước lắm mấy bạn nè. Nếu mà cái cách đặt ron đó mình chỉ mấy bạn thấy cái nào, cái rãnh này không nè, mình đang rơi nè, thì cái ron đó mấy bạn đặt vô đây vừa kích luôn nha, nó không có lố ra ngoài này kia nọ nha, thì mới đảm bảo chống nước được. Khi mà siết ốc này là thì siết vừa thôi, đừng siết chặt quá nữa nó bị lỏng ốc, lóc máy đó. Rồi còn cái miếng này là miếng đệm để giữ cho cái máy với cái nắp nó được chắc chắn hơn, nó chống sốc hơn, thì cái miếng đệm này quyết định. Còn cái dưới mà ví dụ như cái dưới mà mình mà lật cái nắm đít này đi mà mình thấy cái này đúng không, cái này khi mà vệ sinh nó đừng có lau sạch nó nha. Cái này là nó có chất hút ẩm trong đây nè, thì là nhờ là hút ẩm nước này kia nọ là nhờ cái miếng này đó. Còn cái trong đây là pin. Ví dụ như đồng hồ mình đó mà muốn thay pin gì đó là trong đây nè, mấy bạn thấy cái gạt rãnh nào, mấy bạn lấy nhẹ ra, nại nhẹ ra lại ra, thì cái pin này là pin gì? Cái con này là xài pin là 2016CR. Khi lắp pin vô dễ lắm, mấy bạn lắp vô đúng như vậy nè, để đè cái này lại. Ok rồi mình gỡ máy ra cho mấy bạn coi. Đây trong cái máy nè, cái cuối cùng mà mấy bạn thấy là cái khung nhựa này nè, thấy không? Đây là cái khung nhựa, đây là cái kính đó.
Còn này là cái miếng thép niền cái khung máy lại. Máy này là máy đời mới nha các bạn nè. Xung quanh cái máy là sẽ bao thêm một cái miếng này, miếng nhựa, rồi xong mới tới một miếng thép nữa, rồi xong mới tới là cái lốc máy này. Thì khi mà mình ráp vô á, ráp ngược lại á, đầu tiên á, là mình sẽ để cái miếng nhựa này nè, mình để vô. Mấy bạn thấy hai cái rãnh này không, hai khe này nè, để khớp vô nha, khớp vô hai khe này. Rồi xong xuôi mấy bạn mới để một cái miếng nhựa này vô. Canh cho nó đều nha. Rồi xong tiếp đến là một miếng kẽm này để vô. Xong rồi tới cuối cùng là cái máy. Cái máy mà lỡ nó bị trên đó mấy bạn để ý, mấy bạn nhấn cái này xuống nè, nhẹ thôi nha, đó, cho nó xuống. Nhiều khi nó dướng như đây nè, dướng như nút bấm. Khi mà nó xuống hết rồi thì nó dễ đó. Rồi xong kế tiếp á, mấy bạn mới lấy một cái miếng ron này nè, mấy bạn để vô. Cái ron này á, là khi mà gỡ ra cũng để ý nha, kéo vừa vừa thôi, kéo nhiều quá nó giãn, lúc mà để vô ngược lại nó khó nè. Để là phải để đều như vậy nè, nó không có được đi ra nhúc nhích ra ngoài chút xíu nữa là nó sẽ bị vô nước. Rồi khi đặt miếng này á, nhớ chừa lò xo với cái miếng này lên, cái lò xo quan trọng đó. Ví dụ như trong quá trình mà xài mà lò xo bị mất đi là không nghe tiếng. Có những dòng mà không có lò xo đầy đủ đi, không thể bấm được. Đặt ốc bấm như là xây mới đầu á, mình chỉ vào mấy mèo mới đầu mấy bạn xây á, mấy bạn để ý xây mấy cái con ốc á, xây vừa vừa thôi, vừa cho giống như là nó chưa cố định thôi, đừng có xây cứng quá. Tại cứng một đầu á, nó bật đầu bên đây lên rồi rất là khó xây. Mà gán mà nén xuống á là coi chừng lơ mơ là cái lốc mình nó bị lỏng ốc luôn á. Rồi khi mà đến mà xây được đúng 4 con ốc cố định như vậy nè thì hãy siết ốc lại. Rồi siết ốc cũng siết vừa vừa thôi, siết nhiều quá là cái lốc đi luôn á. Cái lốc nó bị lỏng ốc là mất công, mất giá trị cái đồng hồ. Lỏng ốc là bài dặn kiểu này nè, không có chặt lại được. Mấy khi dặn là dặn lại gì nè, bấm đèn cho các bạn coi. Nó lên cái vỏ này đẹp ha. Mình làm quay video clip này á cho mấy bạn họ dễ hình dung ra cái con cấu trúc của con 6009 như thế nào. Giờ nó có bản này, rồi bản nhựa như gì mà thường bản nhựa là phổ biến lắm.